của bác ở đây hả? Dạ. Quý vị các bạn thân mến, hôm nay là trưa mùng 2 Tết, bây giờ là 2 giờ chiều. Chắc chắn là mọi người thấy mở đầu cái video này, mọi người sẽ thắc mắc là không biết giờ này 2 giờ chiều mùng 2 Tết mà Colorman còn đi đâu, đúng không? Thì thực sự mà nói thì vào ngày mình nhớ là ngày 30 Tết thì bạn Trấn Thành đó, có chia sẻ trên Facebook của bạn ấy là một cái câu chuyện rất là cảm động. Thì chính vì vậy cho nên là bạn nói về cái cô bác sĩ Sì Trung đã từng tham gia chương trình Hát Mãi Ước Mơ mùa 2 do công ty của Coleman sản xuất và tập 2. Thì bác sĩ Sì Trung là ai? Thì Coleman mời quý vị và các bạn đã cùng xem lại một cái đoạn video clip ngắn của Hát Mãi Ước Mơ mùa 2 và tập 2 để biết bác sĩ Sì Trung là ai nhé. Còn bây giờ thì Coleman sẽ vào để gặp gỡ bác sĩ Sì Trung, bởi vì theo như mình biết chiều nay đến 4 giờ thì bác sĩ Sì Trung sẽ phải đi Nhật để điều trị bệnh. Thì thật sự là cái status của bạn Trấn Thành chia sẻ thì rất nhiều báo cũng viết lên, nhưng mà bạn Trấn Thành thì có lẽ là bạn Trấn Thành không có kịp thời gian để đến để có một cuộc trò chuyện với bác sĩ Sì Trung. Theo như nguyện vọng của bác sĩ Sì Trung là muốn chia sẻ một cái gì đó, một cái thông điệp gì đó rất đặc biệt trước khi bác sĩ đi điều trị. Và mọi người cũng biết rồi, có đôi lúc có những cái bệnh tật mà chúng ta cũng không biết trước được, đếm từng ngày, từng giờ, từng phút. Và chính vì vậy cho nên Coleman là ở góc độ nhà sản xuất, là người đầu tư có cho chương trình Hát Mãi Ước Mơ mà tất cả mọi người đều yêu thích. Và thật sự luôn mình cũng chưa được gặp bác sĩ Sì Trung ngoài đời, nhưng mà sau khi nghe thông tin đó thì thật sự mình muốn đến để thứ nhất là chúc Tết cho chị ấy, và cái thứ hai nữa là cũng tiếp thêm động lực để động viên chị chiến đấu với bệnh tật, giống như chị đã chưa từng chiến đấu và giúp đỡ cho bé Quyên trong chương trình Hát Mãi Ước Mơ mùa 2. Nào, bây giờ Coleman mời quý vị và các bạn cùng theo chân Coleman vào gặp chị nhé. Anh ơi, chào anh. Dạ, chào chị. Quá rất là vinh hạnh ha. Cảm ơn Linh. Hồi trước em cũng có biết và cũng có đọc vài bạn cũng gửi đến anh, nhưng mà hình như là chưa đến anh được đấy. Ủa vậy hả? Dạ. Ủa có không? Dạ, em rất ủng hộ anh. Hôm bữa em có phát biểu sau cái Hát Mãi Ước Mơ đó. Dạ. Có bạn phỏng vấn về chương trình đó. Lên được không? Lên mình viết cái gì hả? Gì đâu, cái thằng gạo. Lên. Ôi trời. Trời ơi, người bệnh mà còn phải phụ người khỏe rồi. Rồi. Mời anh vào. Dạ. Dạ mời chị. Chúng ta sẽ cùng gặp gỡ người chơi đầu tiên. Chị sẽ mang đến câu chuyện về sức sống kỳ diệu của một cô bé 2 tuổi tên là Ngọc Quyên. Chúng ta sẽ cùng theo dõi. Mình tên là Huỳnh Phương Hạnh. Mình thì làm việc cái thời gian khá là bận rộn, đôi khi một ngày làm việc từ 15 cho đến 20 tiếng. Nhưng mà bỗng một ngày kia mình bật tivi lên, mình thấy chương trình Hát Mãi Ước Mơ và mình xem. Đúng là cái chương trình có một chị tên là chị Hà hát cho 3 đứa trẻ mà không có cha và mẹ và bà nuôi đó. Mình cảm thấy cảm động vô cùng, và bên cạnh điều đó có một chút nó ảnh hưởng về cái nghề nghiệp là mình thấy cái cánh tay của chị nói là chị dự định đi mổ mà không có tiền mổ. Mình thấy là cái cử động cơ tay của chị và cái cách xử lý hành động của chị, mình thấy là bàn tay này không cần phải mổ. Và thế là mình đã tìm điện thoại, tìm được địa chỉ của chị và mình đã đến tận nhà chị để chữa cho chị. Rồi chị mới giới thiệu đến gia đình bé Quyên. Theo như chẩn đoán của bác sĩ Tây y đã điều trị qua cho bé thì bé là virus não Nhật Bản và dẫn đến hoại tử. Hồi tháng 6 2017 là bé nó phát bệnh. Bé nó trải qua 4 lần phẫu thuật. Bác sĩ nói là cắt tay chân hết. Ăn tới đâu là lóc da tới đó. Nó như là nó hoại tử, da nó đen, không còn để được nữa. Bé nó lanh lợi dữ lắm. Ai hỏi gì nó cũng biết hết trơn. Nhờ trời Phật phù hộ cho nó mà nó còn cái não nó thông minh. Cứ mỗi lần mà mẹ ơi tay chân con bác sĩ lấy hết rồi,
Mẹ mua dép mua đồ cho con mang đi, bác sĩ lấy hết chân cẳng con rồi mẹ ơi. Nghe vậy mà đứt ruột dữ lắm. Bác sĩ lấy tay chân con làm gì vậy? Làm cây. Làm chi? Lấy làm chi? Kêu bác sĩ trả lại nha. Đây là một cái trường hợp vô cùng diệu kỳ. Bởi vì sao diệu kỳ? Là đa số di chứng của bệnh virus não Nhật Bản chắc chắn sẽ có biến chứng của hệ thần kinh. Nhưng lạ thay là bé càng mổ lần thứ nhất, lần thứ hai, lần thứ ba thì càng minh mẫn hơn, lanh lẹ hơn và tiếp nhận với lại những người xung quanh rất là tốt. Và bé có thể hát được nữa, có thể nhớ được những bài hát. Nói gì? Con em chấm mã ca, con đừng Bé nó bị như vậy á là bác sĩ kêu phải băng hàng ngày cho cái tay cơ chân của nó không có nở ra, đặng là dễ bỏ chân giả vô đi cho được. Mình rất mong là lần này mình tham gia chương trình Hát Lại Ước Mơ, mình sẽ hát cho bé Quyên để bé có một đôi chân giả và bé có thể tập đi và bước đi để sống và khát khao với tất cả các trẻ khác. Cuộc đời vẫn đẹp sao, tình yêu vẫn đẹp sao, dù đang bước mang giờ thế cao, dù thân thể thiên nhiên mang nhiều thương tích, dù xa cách hai ngả đường chỉ dừng, ta vẫn còn chung nhau một ánh trăng ngân, một tiếng chim ngân, một làn gió biển, một sớm mai xuân trên học gia chinh, thấy trời xanh sao xuyên ở trên đầu ta vẫn thầm hái hoa tặng nhau. Yeah! Ôi trái tim Việt Nam như mặt trời trước rừng, giữa thế kỷ 20 xây dựng sang ngàn năm ngàn năm. Ôi trái tim Việt Nam như mặt trời trước rừng, giữa thế kỷ 20 xây dựng sang ngàn năm ngàn năm. Xin chào bác sĩ Trâm. Xin chào. Dạ. Tại sao chị lại có một cái tên đặc biệt như vậy ạ? Tại vì thứ nhất là mình cái tuổi nhi đồng á thì là mình mê xì chum. Và bây giờ đến tuổi lão đồng vẫn mê. Và khi mà khám bệnh cho mấy em bé đó thì khi mà xưng bác sĩ xì chum á thì được thành công hơn. Rồi tặng thêm đĩa xì chum, tặng thêm quà xì chum thì là chữa nhiều cũng được. Mà em hỏi chút nha, chị đang có vấn đề gì về sức khỏe không? Chị cũng có vài căn bệnh đúng không ạ? Cũng không nhiều lắm, tức là anh chia ra 3 đoạn rất đều. Thứ nhất là ở não, thứ hai là bụng, thứ ba là ở đây. Thì cái thứ nhất là các bạn chắc cũng ngạc nhiên bác sĩ xì chum lại đi chống gậy hay không nào? Cái chống gậy nó có một cái điểm cũng hay, tức là mình đi thi về thì hơi mệt, cái ngày hôm sau dắt ba lô đi học như bình thường, mới bước ra đóng cửa lại quay qua nhồi máu cơ tim, cái không thấy đường luôn, cái lăn từ lầu 6 xuống lầu 3. Đó, mình nổi tiếng về cái chuyện là mình lăn rất đẹp từ lầu 6 xuống lầu 3. Thì bây giờ đây là di chứng của chấn thương cột sống. Bây giờ mình đi cũng ngon dữ lắm, nhưng mà vấn đề là lâu lâu cái nó muốn khủy. Như sáng nay trước khi mới ra khỏi nhà ẻn cái đó, chật nên bây giờ mới xin cái cây gậy. Chứ mang gậy lên sân khấu đó cũng không hay lắm đúng không? Không sao, bác sĩ xì chum mà, muốn làm gì cũng được hết á. Thiệt tình là em nghe chị nói là em thấy rằng cái tên xì chum nó rất là thích hợp với chị. Chị nói chuyện về chia sẻ về những cái căn bệnh của mình mà nó cũng một cách rất là vui luôn á. Cái tinh thần lạc quan của chị nó quá nhiều luôn. Và ngày hôm nay là chị mang đến cho tất cả mọi người ở đây một cái bài hát rất là ý nghĩa, đầy tinh thần lạc quan và vực dậy tinh thần của những người ngồi ở đây luôn. Rất là hay. Cuộc đời vẫn đẹp sao.
Và hôm nay chị cũng đang làm một điều đặc biệt dành cho bé Ngọc Quyên và mẹ của con. Hai mẹ con đang ngồi đó. Mình sẽ mời hai mẹ con lên đây với chị nha. Em mời chị Hà, mời bé Quyên. Cô bé nha, con chịu không? Cô bé con nha. Đây là một nhân vật của Hát Mãi Ước Mơ mùa đầu tiên, chị Hà. Chị hát cho 3 bạn nhỏ để giúp đỡ cuộc sống của các con. Và chị giới thiệu cho bác sĩ Sì Trâm, chị Phương Hạnh là nhân vật ngày hôm nay, để ngày hôm nay chúng ta được chào đón hai mẹ con bé Ngọc Quyên. Chị Huyền đang làm công việc gì ạ? Giờ đang ở nhà chăm bé á. Tại hồi bé nó còn bệnh đó, giờ là 4 tháng nay. Rồi giờ chăm sóc cho bé nó còn yếu quá, em chưa đi làm được gì hết trơn á. Rồi còn ba của bé đâu? Ba của bé ở dưới quê á, anh đi làm đang kiếm tiền á, lo cho bé. Tôi không biết làm sao. Tôi nhìn cái cô bé này tôi xót quá trời. Nhưng mà thế này nè chị ạ, trong cái đoạn clip chị nói về bé, nói về cách bác sĩ lấy tay lấy chân của con mình. Tôi nói thiệt, khi mà nói đến những cái câu đó đó, cha mẹ nào ta cũng nghẹn lại hết trơn. Chị vẫn nói trong cái trạng thái là thôi mình chấp nhận nó, mình thoải mái với nó, mình không coi nó là cái điều khủng khiếp lắm. Tại vì mình đã trải qua cái khủng khiếp đó rồi. Rồi cách chị Hà trở lại giới thiệu thêm một cái ca nữa, mà ca này còn nổi da gà hơn cái ca trước nữa. Có nghĩa là người ta luôn luôn không những là xong cái chuyện người ta rồi, người ta vẫn luôn luôn nhân rộng cái tình thương đó ra để mọi người được hưởng. Rồi cách bác sĩ Sì Trâm đến đây, cách bác sĩ nhân hóa những cái căn bệnh khủng khiếp nhất, cách bác sĩ hoạt hình hóa tất cả những cái thứ khủng khiếp nhất trên đời, để cho mình cảm thấy rằng nó cũng là những nhân vật trong một câu chuyện Sì Trâm mà thôi. Tôi cảm thấy mọi người đang trên sân khấu, bản thân các anh chị là một cái chất đề kháng. Mà chúng ta đề kháng cái gì? Chúng ta đề kháng với tiêu cực. Tự nhiên cái tôi cảm thấy cuộc đời này mà có nhiều những người như các chị trên sân khấu thì nó tuyệt vời biết là bao. Em bé nó cũng được ông trời cho nó một món quà. Đó là món quà của sự chịu đựng. Nó đối diện với việc đó một cách rất ngoạn mục. Nó bản lĩnh hơn một đứa bé bình thường. Tôi nghĩ như vậy, mình chọn cái tích cực để mình tin, mình chọn cái tích cực để mình hiểu, mình sẽ quên đi cái tiêu cực mà mình đã gặp phải. Và rõ ràng khi các chị đến đây, hôm nay tôi chỉ thấy trong cái khán phòng này toàn tình yêu thương. Quá tuyệt vời, có một Hát Mãi Ước Mơ vậy thôi. Ngày hôm nay các bạn có biết không, mình không biết mình sẽ hát được như thế nào, nhưng mà mình cố gắng để lên, để mà tất cả các bạn, những trái tim yêu thương còn trẻ nồng nàn, hãy hỗ trợ cho cháu, hãy tiếp sức cho cháu có một sức mạnh dù chỉ là 1 phút để hy vọng trong đời. Thật sự cảm ơn chị, trân quý chị và khâm phục chị. Tại vì cuộc chiến này mà chỉ có một mình chị và mẹ của con hay thêm chị Hà không đủ. Chị tin đi là sau chương trình này rất nhiều người sẽ giúp đỡ cho chị. Em tin là cái điều đó. Xã hội vẫn còn người tốt chị ạ. Dạ. Nhiều chứ, Dạ. Nhiều lắm. chỉ có điều ẩn thôi. Ẩn thôi. Ủa chiều nay chị đi Nhật hả? Dạ thì cái cuộc hẹn của anh đã bây giờ 2 tiếng rồi. Ồ vậy hả? Trời ơi, dạ. Vì cuộc hẹn của Thailand mà chị phải dời 2 tiếng. Dạ. Dạ, đây là phần mặt của em. Rồi. Dạ, em hiện giờ thì chưa có điều trị bệnh nhân, chỉ là những bệnh nhân thân thuộc của người nhà để gấp. Dạ, về thi thiết thôi. Em sẽ sáng lại những cái tiếng rồi. Dạ chị xem chương trình á Dạ. thì thật sự là rất là cảm động.
Dạ. Cũng chưa có duyên để gặp chị. Dạ. Và hôm rồi mới nghe thấy Trấn Thành chia sẻ trên Facebook của Trấn Thành đó, thì mới nói với mấy các bạn là nói mấy đứa nhỏ là thôi chắc bữa nào bố trí anh tranh thủ sang thăm chị. Dạ, cảm ơn Dạ. anh. Rồi xong rồi cũng đúng tính là chắc vài hôm. Rồi sau đó thì mới nghe bảo là mùng 2 là chị là đi nước ngoài để chị điều trị đó. Dạ. Cho nên nói thôi vậy tranh thủ rồi gặp chị trước khi chị đi Nhật. Dạ. Đây nãy em cũng sợ em bay không kịp, chứ còn một số hành lý chưa có chuẩn bị xong. Dạ. Nên em về 2 tiếng để em đón anh trước. Dạ hả? Dạ. Giờ được hả? Dạ, giờ tại vì mình cũng có quen bạn. Dạ, dạ. Ủa nhưng mà chị sao ấy, chị cũng cái hôm mà thấy chị đứng trên sân khấu á, Dạ. thì thấy chị cũng chia sẻ là chị bệnh rất là nhiều. Nhưng mà... Đầu, bụng và chân đó. Dạ, dạ. Thì đầu thì mình vẫn còn một ổ ký sinh trùng tên là Toxoplasma xương mèo, là do mình chăm sóc một con mèo hoang ở trường. Thấy cô nhiều lắm. Chăm sóc một con mèo hoang ở trường đại học y. Dạ. Thế là mà lúc đó trước đó mình đã bệnh khá là nặng rồi. Dạ. Rồi sau đó mình đến trường thì cái khi mình vào trường y trở lại thì mình cái đề kháng nó khá yếu. Không phải ai đụng vào mèo cũng bị như mình hơn. Dạ. Đó, nên là có cái gọi là lưu kỷ niệm của trường y. Dạ. Thì nhờ từ ngày đó tới giờ là mình điều trị được 12 năm. Ồ. Dạ. Một ngày mình uống thuốc để điều trị trung bình cho cái loại Toxoplasma mà ở dạng nặng đó thì là 150 viên đến 200 viên thuốc trong một ngày. Dạ. Mình uống ròng rã được 12 năm rồi đó. Những cái đoạn nào mà nó vô cái chương trình gốc á mà mạnh á gọi là công. Còn bình thường thư là nó khoảng như đó là 150, còn công là 200 viên. Đó. 150 viên thuốc một ngày á. Đúng rồi. Và đó là chưa kể là mình cắt may cũng đậm đà lắm. May vá đầu thân rồi đó cũng đậm đà. Tại vì khi mà mình xỉu á thì mình xỉu rất là cấp tốc, giống như marathon mà chạy nước rút á. Nói chuyện với anh cái nhào rầm xuống vậy đó. Thì giờ em đang nói anh cũng có khả năng là em sẽ nhào xuống đó. Thì ban đầu nó thường là những triệu chứng lâm sàng là mình có thể đoán trước, cảnh trước được, nhưng sau đó nó tiến bộ đẳng cấp cho nên là không cần đoán trước được thì nó cũng nhào. Cái bệnh này là khi mà ký sinh trùng nó cắn á, nó cắn trong não của mình á thì nó gọi là nó cắn đó để cho nó dễ mường tượng đó, thì nó đi qua thì nó bám vô trong cái dây thần kinh hoặc cơ gân hoặc là mô cơ rồi đó. Thì có người là chẳng bị bao lâu thì lại bị mù, nhưng mình may mắn là chưa mù. Mới có bị chảy máu mắt thôi chứ chưa mù. Thì là thấy nó đi đến đoạn nào thì nó WCT đó, nó đi toilet ở trong đầu mình đó, thì cái đầu mình là toilet của nó đó, thì nó sưng cục đây, sưng cục đây, sưng cục đây. Nó giống như cái bánh bao hoặc là gương mặt của chú Hề vậy đó. Trông rất khác. Thì cái đó là trải qua 12 năm. Còn cái bữa em đứng trên sàn mà em hát cho bé Quyên á, là em còn có một ổ thôi. Hồi xưa nó đầy, ban đầu người ta còn đếm được từ mấy chục lên, sau đó là mấy triệu, mấy chục triệu lên cả tỷ rồi, thôi không đến nữa. Rồi nó đầy não vậy đó. Thì em vượt qua cái quá trình 12 năm thì em đạt được còn một ổ. Nó cũng chỉ chừng 50 triệu con thôi. Hoặc là cái một ổ là nó thường là trăm con đến 5 triệu con. Đó, còn cái này ổ em hơi sĩ chút xíu, hơi to tí. Với lại thì qua quá trình đó vì cái đó mà 12 năm đó mình có một cái di chứng mới ở bụng. Bữa mình chỉ ở bụng đó là lúc đó mình lên sàn là mình đã 3,5 cm ruột bị hoại tử rồi, nhưng không ngờ sau khi mình test xong nó tiến triển rất là nhanh đó, thì nó lên được 60,5 cm. Và mình điều trị vừa rồi là một cái cuộc điều trị đặc trị thể nghiệm, nó chỉ là thể nghiệm thôi, mình cả các bác sĩ cũng không dám công bố là nó có tốt hay không, đây thuốc thử thôi. Thì mình, tại vì mình không thử thì mình cũng sẽ đi chu du, thì mình cứ thử đi, mình chu du mình yên tâm hơn, thoải mái hơn đó. Thì sau 118 ngày điều trị thì từ 60,5 xuống còn 33, và riêng ngày hôm qua mới kiểm tra là còn 30 đó. Thì nó là một sự khả quan ngoài mong đợi của khoa học y học. Nó cũng là một cái gì đó nó diệu kỳ lắm, nó cũng rất là diệu kỳ như bé Quyên vậy đó, càng mổ càng tỉnh táo vậy đó. Thì sau đó thì bắt đầu ok rồi, thì 4 ngày trước khi có cái kết quả mà tụt xuống 35 á, thì mình đột nhiên nhói ngực, xong mình nhào đầu xuống dưới đất đó. Thế là mình đi kiểm tra thì hóa ra là hoại tử nhảy lên ngực và 2 ngực luôn.
đó. Xong rồi sau đó thì một bên là 35%, một bên là 46%. Bên phải là 46% thì nó thuộc dạng là phát tán sâu. Còn bên trái thì nó là nông, nhưng mà sau đó bên trái phát triển lại mạnh hơn nữa. Cho nên bây giờ ở bên trái á, là mình đạt được chỉ số cũng khá đẹp là 98. Dạ, 98%. Thì mình còn hiện ngay bây giờ trước mặt anh, mình đang ngồi anh là mình còn có 0,7% nữa là đi vào tim. Mà nếu mà vào tim thì cũng đơn giản, không cần mổ, không cần làm gì hết, chẳng cần phải đi Nhật hao công tốn sức. Mình có 12 ngày cho sự sống cho đi vào tim đó. Còn nếu như mình đi đây mổ cũng là một cái sự cắt cược, đánh cược với cuộc đời, tức là một là anh sẽ trở về, hai là anh sẽ chu du sớm đó. Thì cái đoạn mà mình ngán nhất trong cái cơ thể của mình là dị ứng thuốc mê. Hồi xưa mình ở Trung Quốc người ta chích mình có 1 cc thuốc mê thôi mà mình đã suýt tử vong. Còn bây giờ là 120 ml truyền cho 7 lần. Ca phẫu thuật, đại phẫu thuật là 15 tiếng cho đến 24 tiếng. Đó. 125 ml chia làm 7 lần truyền. Đó. Thì anh nghĩ xem mình có khả năng đi chu du sớm không? Mình có thể tham gia một ca đoàn ở trên đâu. Đó. Thì trước đây vào tháng 11, tháng 12 là mình đã tạm ngưng thở 55 phút rồi. Mình đi tham quan thế giới vòng vòng bên đây các tỉnh miền Nam rồi. Đó thì sau đó thì đây là thư ký của mình. Xin chào. Đóng cửa. Vậy hả? Chắc mọi người vui quá quên. Vui sung đó, vui sung lên. Thư ký này đã từng sống chết với em một giai đoạn rất là kỳ cựu nha. Đó. Thì cái lúc em tạm ngưng thở 55 phút đó thì cũng đi chơi vòng vòng. Rồi em trở về cũng nhờ thư ký này là đánh đập em dữ lắm. Cấp cứu bình thường đúng khoa học em không tỉnh. Rồi đánh đập em, tra tấn dã man leo lên người giận này kia nào. Nói vậy đi bác sĩ thì chứ còn nợ nhiều người lắm. Đó, nợ dữ lắm, phải vậy đi, nợ bệnh nhân nhiều lắm. Có nhiều ca phải vậy để mà làm, phải trả cho hết nợ rồi hãy đi chứ. Xong đến khi con bé muốn xỉu đó, mới ngã ra rồi thì em nấc nghẹn, thế là em nghẹn. Một chút nữa là em được ướp theo hải sản tươi sống rồi đó. Ngưng thở là tạm ngưng vậy đó. Tạm ngưng 55 phút. Dạ, anh tưởng tượng rồi. Nghĩa là thực sự là coi như là chết lâm sàng rồi. Dạ, chết lâm sàng rồi đó. Dạ. Mà lâm sàng giai đoạn 2 chứ đâu phải là lâm sàng giai đoạn 1 đâu. Đó. Thì nói chung là cũng được vài cái cảm giác đi chu du một xíu, bên khảo sát tình hình phía Tây miền Đông miền Nam rồi vậy đó mà. Đó thì sau đó em đã hồi phục. Đó. Thì lúc hồi phục em không nhớ là ai. Nhưng mà khoảng chừng 48 tiếng thì em nhớ từ từ. Còn những cái đợt của ký sinh trùng á, mình mà không nhớ là không nhớ rất dài. Cả năm trời em đọc tiếng Việt không được, phải mời cô giáo mẫu giáo rồi cô giáo cấp 1 đến dạy lại từ đầu. Thì sau đó em vừa hồi phục tốt thì em mới qua em gặp cái toxoplasma này nè. Đó rồi em kỳ cựu cùng với bạn đã chiến đấu 12 năm. Giờ còn được một ổ cựu chiến binh trong á. Thỉnh thoảng thì em cũng xả stress. Tức là mọi người trong nhà gọi là xỉu là xả stress. Mình thử coi đốc vào mình nào cứng hơn. Đó rồi các đệ tử thì nói là thôi được rồi, khi nào mà sư phụ đi chu du đó thì mình cũng sẽ qua hợp tác với lại nhà máy xi măng Hà Tiên coi có cái gì trong đầu của mình không. Thì cái ca mổ sắp tới mà mình sắp đi đây nào thì thật ra chưa có mổ liền, là sẽ thử một cái thuốc gọi là thuốc Consumol, tức là cái con gấu trúc của Trung Quốc đó. Nó mang thai và nó bị hoại tử nhũ. Mình thì chưa kịp mang thai nhưng mà mình có hoại tử nhũ, cho nên là các giáo sư sẽ chỉnh cái phần thuốc lại để cho mình mổ để mình chích thử. Nếu như 7 giờ 10 giờ tối nay mà mình hộp thuốc nó gọi là hộp thầy hộp thuốc đó, thì mình sẽ trở về Việt Nam sau 2 ngày để điều trị nội, có nghĩa là vẫn chích, vẫn uống thuốc như vậy, những cái thao tác động tác rèn luyện não đặc biệt đó. Thì nếu như không thành công thì sẽ bước vào đó sau 1 tiếng thôi là sẽ vào phòng mổ. Rồi vào phòng mổ nó cũng phân ra làm 2 đoạn. Nếu anh vượt được vài ca đầu tiên của cái phần thuốc mê đó, thì là anh sẽ tiến tới. Còn nếu không có thể mình sẽ outsource ngay từ đầu. Đó, tại vì mình rất biết cái cơ địa của mình. Về tinh thần thì đối với mình nó nhẹ nhàng lắm anh.
Rồi đi chu du mà, có gì đâu mà buồn. Đó, một thế giới khác để mà mình có thể tận hưởng thêm một cái xúc cảm khác. Ở mặt đất giờ trên trời nó như thế nào, khác nhau như thế nào. Thì mình cũng làm giấy hiến xác, hiến mô tại Việt Nam xong rồi. Nhưng bây giờ là cái thời gian mà chúng ta đưa từ đó về cũng khó khăn. Và nếu chúng ta mang thi thể về với một cái máy bay chuyên dụng thì cũng rất đắt. Nhà mình sẽ không có đủ chi phí để mang về, cho nên qua bển mình sẽ làm thêm một cái động tác nữa là mình xin hiến mô hiến xác tại đó. Đó. Rồi sau đó thì người ta hiến mô xong người ta may vá mình trang điểm đàng hoàng rồi cái người ta thiêu đó, thiêu xong rồi cái mình sẽ trở về Việt Nam, mình vẫn về Việt Nam, tức là hoặc là mình trốn cho cái hũ mình về hoặc là mình đi chân trộm đất. Đó, thì về đây thì cả nhà ai thích lấy một chút chơi cho vui á, thì lấy, còn không thì rải ra biển hoặc là đưa vô nhà thờ thì làm lễ. Đó. Thì nói chung cái quá trình của mình nó cũng đơn giản thôi, không có gì căng thẳng lắm. Lúc mình nói chuyện với Trấn Thành là mình chưa có này, bây giờ nó phát tán, nó bắt đầu nè. Toàn thân của mình ở trong nó rất là nhiều cái đốm, nó đỏ và đốm rồi nó có xám nữa. Đó thì nó bắt đầu phát tán. Đó, cái phần ngực thì nó cũng phát tán hết 50% màu sắc rồi. Rồi ngoài ra thì mình còn tận hưởng thêm một cái cảm giác khác nữa là bỗng nhiên đến bây giờ người ta vẫn không nghiên cứu ra vì sao á, mặc dù mình mặn mọc, tức là mặn cái cây đó, cái tuổi đó, năm 72 là mặn mọc đó, nhưng mà không biết sao mọc nó lại mọc vô trong phổi của mình. Cái rễ của cái cây, cái rễ như rễ mình là rễ phổi 7 rễ. Đó, nhưng hôm qua mới kiểm tra là lên 9 rồi, số phát này, số đẹp này. Ban đầu dự định là cắt 1/3 miếng thôi, bây giờ là sẽ cắt gần nửa cái hoặc là thậm chí nửa cái phổi, nếu cái ngày mai từ đây đến mai mình nó chạy sâu hơn nữa. Đó, thì cái phần này nó cũng có cái là nó cũng hơi phong phú hơn một chút, tức là khi mổ xong á thì mình phải lưu lại ở đó 1 tháng 1 tháng rưỡi. Rồi mình sẽ phải gắn rất nhiều ống, rất nhiều lựu đạn, rất nhiều cái trái tròn tròn đó, rồi phải thở bằng oxy suốt luôn. Tức là mình sẽ mua một cái máy phải đeo đây nè, cái máy nó cũng không rẻ lắm, gần 100 triệu đó, thì mình phải đeo suốt ngày đó, như mà người ta phi hành gia vậy đó, hoặc là những người đi leo núi cao đó, đến khi nào nó hết pin mình gọi sạc đó thì mình phải ngồi gần đó, nghĩa là nói chung là 20 đến 24 tiếng thở bằng máy tạo oxy, tức là mình sẽ không có bị khô phổi. Nhưng mà nếu mình thở mà khí nén á, oxy nén thì mình mới bị. Mấy cái bình ga hồi xưa đó thì cái đó có chỉ định mới được thở, còn cái này mình thở suốt không sao. Rồi thì mình sẽ thở cái đó và đeo một số ống, một số quả bơm. Rồi đến lúc cần thì người ta rút ra. Đó, cái phần mà mổ nhũ là mổ xong đưa bao dịch vào. Thay vì chúng ta đi làm đẹp ngực cho phụ nữ đó, nó cũng dạng vậy đó, thì là mình đưa cái bao dịch vào, nó có thuốc trong đó, cái nó hút cái phần những chất độc trong cơ thể ra, phần hoại tử. Đây là cái phát minh mới nhưng mà thật sự thì chưa được rộng rãi, cho nên là bây giờ chỉ là trắc nghiệm, thể nghiệm mà thôi. Xin lỗi anh. Đây là mẹ ruột của Nguyễn Lương Dung, và là giáo viên và là thông điệp viên của Bộ Y tế. Bà viết là 4 thứ tiếng. Nhưng mà bà giỏi thì giỏi nhất là tiếng Anh, có thể viết văn, có thể viết sách được. Đó, thì là chu du năm ngoái. Đây là một cái quyển viết về em thi bạn trở thành bác sĩ như thế nào, trên 200 bài viết của tất cả các sinh viên trường y, 20 trường y ở Trung Quốc thi. Thì em cơ nhở lọt vào hạng nhì. Và là người Việt Nam duy nhất. Nếu một lúc mà được công bố, em chạy ra sân em hét lên, ta là người Việt Nam, tôi là người Việt Nam. Hét lên như là nó băng người ta. Tức là đầu mình học vào cái trường mình học trường này nhưng mà mình tham gia thi chung của toàn quốc. Thì em cơ nhở được hạng nhì, nhưng mà anh thích chút xíu nữa em gửi anh tặng anh đọc thử. Trường đại học là Trung y Dược Bắc Kinh. Em học khoa Đông Tây y kết hợp. Em được gọi là khoa Đông y quốc tế. Tức là học Tây lẫn Đông. Đây là cái này để khoa học nè, X-quang, MRI, ví dụ ai cần xem gì đó. Thì cái cách điều trị của em ở đây là Đông Tây kết hợp. Kiểm tra thì em sẽ kiểm tra tay, trên tay lâm sàng trước, xong rồi sau đó em chẩn đoán, sơ chẩn đoán, rồi sau đó thì em mới cho bệnh nhân đi kiểm tra bên Tây y lại đó, X-quang, MRI, CT, xét nghiệm đo mạch máu vân vân đó, rồi về đây lại phân tích bệnh cho bệnh nhân nghe, xong rồi mới bắt đầu hỏi bệnh nhân là cần mình hỗ trợ cái gì.
thì trước đó trong đầu mình cũng sẽ ghi ra, mình sẽ làm việc, mình ghi ra 3-4 cái phác đồ điều trị, bệnh nhân có thể chọn theo cái cách đó. Dạ. Nhưng mà trước giờ chị có công tác ở Em công tác nước ngoài không ạ, em không có làm ở Việt Nam. Ở đây là em chỉ là các thành phần hỗ trợ để chữa cho các người thân thôi, chứ em không phải là chính thức chữa người thân. Quản lý em là Bộ Y tế của nước ngoài. Dạ, chứ không phải của Việt Nam. Dạ. Thành ra là em chưa có học cái lớp định hướng của Việt Nam. Khi nào mình học cái lớp định hướng thì mình mới là bác sĩ của Việt Nam. Dạ. Thì cái lần mà em đi ra định đi khảo sát để học á, thì là em đau bụng té rồi xong rồi có thầy tại thu chăm cho em á, rồi sau đó mình về mới phát hiện là bị hoại tử. Dạ, chứ không thì không có phát hiện luôn á. Dạ. Nó cũng thầm lặng, nó 3,5 cm, mình biết nó đau nhưng mà nó chưa đến nỗi đau quá nhiều. Càng về sau nó mới càng dancing. Nhưng mà bữa chị có nói là chị coi như cái hoại tử nó đang rất là gần tim mà. Dạ, bây giờ không phải 7, lúc em nói chuyện với Trấn Thành là em còn 1.5. Dạ. Thì có là chị nói là cũng còn giống như 10% này đúng không? Còn 10% thì nó như vậy. Các 7 giáo sư phỏng chẩn là muốn thành công thì em á là sẽ sống thêm được 1,5 tháng đến 3 tháng. Mổ thành công. Mổ thành công, dạ. Còn mổ không thành công á, thì người ta mới scan ngực của mình, người ta mổ trên vi tính thử cho mình xem. Đó là phẫu chẩn, phẫu thuật. Đó. Thì là chỉ có 10% hy vọng thôi. Thì 10% cũng tốt mà, còn hơn 1%. Hơn 1% tới 9% lận. Với lại 10% á, anh biết một quan trọng cái tinh thần của anh. Nếu như cái tinh thần của anh tốt á, thì anh coi như anh đã chiếm đến 60-70% là anh có thể khẳng định mình rồi. Với nào giờ em không có sợ chết. Em đối với em chuyện chết nó nhỏ lắm. Xin lỗi anh. Thì cái đó là chuyện nó phù du đối với em lắm. Nó nhẹ nhàng lắm, nó như là lông hồng. Em nói anh rồi đó, nếu mà người ta dùng chữ chết á, em chữa bệnh cho bệnh nhân cũng rất ít dùng chữ đó. Và trong đời thường mình có thể là mình có nói là tử, hay là mình có thể là đi chu du về với Chúa, về với Phật vân vân. Đó, thì nếu mình dùng chữ chu du anh thấy giống đi chơi không? Đó, giống như khảo sát cuộc sống mà mình chưa bao giờ biết đến, thì cũng là một chuyến du lịch dài hạn thôi. Đó, rồi lỡ có đầu thai, nếu theo như cách của Phật đó, lỡ có đầu thai thì mình sẽ có kinh nghiệm trên dưới, rồi cái này mình sẽ tốt hơn nhiều. Thì em thấy rất thoải mái. Với lại việc mà mình khiếm khuyết hiến mô đó, thì nếu mình định chôn hay mình định đốt thì nó phí quá không anh? Trong khi trên cơ thể của em người ta định vị là có thể định phỏng là có thể cứu được 4 người. Rồi trong quá trình mổ thì mình những cái thứ trong cái thể mình cơ phận trên người mình phải giúp được cái 4 người. Mà đó là chưa kể khi mà đang mổ ra mà thấy còn cái nào tốt hơn thì người ta lại tiếp tục hỗ trợ thêm cho những người khác. Còn hiến xác thì mình sẽ giúp được cho sinh viên rất nhiều. Với lại cơ địa em khá đặc biệt cho nên em nghĩ là chắc ok, chắc sẽ sinh viên sẽ mày mò ra được một số thứ. Đúng rồi, tại vì thực sự mà như bác sĩ Hạnh hay là mọi người cũng biết đến bác sĩ Hạnh là bác sĩ xì trung đó, thì thật ra mình xem lướt qua cái hát mãi ước mơ thôi, nhưng mà thật sự mình hôm nay ngồi đối diện trực tiếp với chị thì lắng nghe cảm thấy thực sự bản thân Colorman cũng rất là sợ. Mình không hiểu tại sao mà giống như trên người chị là coi như đủ hết mọi thứ bệnh. Mình cũng biết đến mình sẽ sống như thế nào với bệnh tật kiểu như vậy, mà mọi người nhìn thấy là chị vẫn rất lạc quan, rất vui vẻ, mà giọng nói vẫn rất là rộn ràng, mặc dù là mới cách đây khoảng 1-2 tiếng thôi mà vừa mới vô thuốc rồi xong rồi chị ngủ thiếp, chị không dậy được, chứ đáng lẽ là Colorman đến sớm hơn một chút. Với lại nôn mà đang nôn ra huyết hồng, tức là nôn ra máu đó. Em 4 ngày nay là nôn liên tục. Đến nay là đến bây giờ là 10 lần ra máu rồi. Có cái anh bác sĩ chuyên ngành về ruột, anh Minh, ảnh mới dặn em là em uống thuốc rồi em cẩn thận. Cái thuốc này là em uống mà nó nôn 2-3 lần ra máu là mình đi chơi luôn ở nhà em. Đi tìm đường cứu nước luôn đó nha em. Em cứu nước em đi thoải mái. Xong đến khi mà em nôn đến lần thứ 4 là hồi trước là chỉ nôn lên chút rồi từ từ lên dần được nửa chén lên chén, cái nó cứ tăng đô vậy đó, nó tăng level lên đó. Đến một ngày kia lần thứ 4 em nôn thì em nôn ra được 2 thao. Đó, ba em sợ quá, ba em muốn xỉu luôn, mà bữa đó em nôn tại phòng bệnh của ba em luôn đó. Cái xong đến khi em khá hồi phục em mới lại gặp ảnh, anh nói nôn 2-3 lần ra máu mà là đi luôn rồi, tại sao bây giờ em nôn tới lần này mà nôn quá trời 4 lần rồi em chưa sao nè.
Thì tại em nôn lần thứ tư, anh nói 3 lần đi mà em nôn lần thứ tư là em sống. Sau đó hai anh em trò chuyện xong ra về hỏi anh chị bây giờ bắt đầu nôn thì tính từ số mấy? Anh nói thế tính từ số 1 trở lại từ đầu đi. Đó, còn không em tính từ số 6 đi, rồi cho nó đẹp, số quý nhân số phúc lộc đó. Nó dạ thôi em lấy từ số 6 đi cho nó đẹp. Đó, thì lúc mình đến là mình đã nôn đến 6 lần, nhưng có cái lần thứ tư đó là tưởng chừng như là không còn máu để nôn nữa. Nhưng mà sao trời thương, sau khi nôn chừng đâu nửa ngày mình lại ăn lại được. Chứ thường mình mà ăn không được mình rầu lắm, tại vì lúc đó mình phải ống này ống kia, nó phiền lắm anh thấy không? Nhất định là phiền nó bực bội thôi, chứ còn ăn ống không có sao. Đó. Thì có rất nhiều bệnh nhân đến đây chữa bệnh thì mới hỏi bác sĩ là có bao giờ bác sĩ sợ không, có chết rồi bác sĩ có sợ là thành ma không? Sẽ hỏi ma là gì, xong rồi sau đó mọi người không biết tả ma là gì, chỉ biết là sợ vậy thôi, chứ là một cái bóng thôi. Xong vậy thì cứ tắt đèn, nhìn để đèn hơi nhìn vô tường đi, mình cũng là ma đó. Đúng không? Có nhiều cái bệnh nhân rất là sợ, là không nghe lời bác sĩ, mai mốt bác sĩ lỡ có gì bác sĩ làm ma, bác sĩ có cắn con không, có hồn không? Mấy đứa nhỏ đó. Đó, xong giờ con thử đi, con với bác sĩ giống nhau nè. Đó, bây giờ hai đứa mình đứng hai bên, bà mẹ chụp hình nè, thì ai cũng có cái bóng, rồi chúng ta cũng là ma cũng là bạn. Đúng không nào? Đó. Thế là nói chuyện hồi từ nhỏ nó ok. Thì cái ước nguyện của mình có hai cái nguyện là, nhưng mà tại sao mình phân tích ước nguyện với Trấn Thành là bởi vì anh ấy là speaker, anh ấy làm những cái chương trình như Gương Mặt Hai Chiều rồi nói về bác sĩ này kia, sao Ánh Hào Quang gì đó. Thì mình nghĩ là tại sao có một chuyên đề là vì sao bạn sợ chết, hay là bạn có sợ chết không? Đó, tại sao không mà tại sao có? Vậy thì chết nó có hai loại chết, tức là chúng ta chết hẳn từ linh hồn đến thể xác, nhưng có một loại nó cũng là chết, chúng ta có nghĩa là trong tâm hồn của chúng ta những khát khao đã tắt ngủm, không còn hy vọng, chán chường, lãnh cảm với cuộc đời này. Ai làm kệ, miễn tôi sướng được rồi, hoặc là ai làm kệ tôi không sướng tôi cũng chẳng buồn. Đó, thí dụ những cái dạng như vậy thì mình còn sống như đã chết. Thì có hai loại chết, và mình rất là khát khao cái phần này được đưa lên để tất cả những người sợ chết sẽ bớt sợ chết, còn những người sắp chết người ta sẽ thấy mình ra đi rất vui. Đó, thì mình ước ao sẽ có làm một cái cuộc như vậy, thì mình định nói Trấn Thành là không biết là bên anh hay là một ai đó có thể đưa cái chương trình đó lên hay không. Đó, và tìm những người bạn không sợ chết để làm. Tức là chị đang muốn là có một cái chương trình như vậy, hẳn một cái chương trình vậy, hay là chị muốn là chị ở góc độ của chị thôi, chị cảm nhận, chị chia sẻ như chị chia sẻ. Ở đây mình chỉ kịp là chia sẻ với mọi người trước khi mình trước khi mình ba ra đi kia. Đó. Còn cái chuyện mà nếu anh có thể làm chương trình đó thì mình thấy rất tuyệt. Rất tuyệt, là tại vì mình có thể cùng hòa cảm với mọi người, tức là anh cho một số người cho câu hỏi lên luôn, cho khán giả ở đó lên hỏi liền, hoặc là những khán giả đang bệnh khá là nặng, phần mình tìm luôn cả những khán giả là bệnh nhân thật, ung thư thật, hoặc là bị ác tính, bị virus não Nhật Bản, với những cái bệnh nhân mà người ta đang nguy hiểm thật. Đó, mà người ta trí não còn tỉnh táo để có thể phỏng vấn, có thể hỏi, và khi mình trả lời người ta có thể tiếp nhận được. Đó, còn cái chuyện anh chia sẻ những cái nỗi lòng của mình thì anh cứ chia sẻ, đó cũng chỉ là một phần thôi, còn nếu có người thật việc thật thì nó vẫn hay hơn. Thì thực sự thì nó nói tóm lại là sẽ có rất nhiều người đang đối diện với cái chuyện sống chết mỗi ngày, nhưng mà vấn đề là họ suy nghĩ nó như thế nào. Cái chia sẻ của họ nó sẽ rất là khác biệt. Nhưng mà ví dụ như chị ha, như bác sĩ Thùy Trâm thì chắc chắn là cái cách nhìn của chị nó sẽ rất lạc quan. Đó thì mình nghĩ là nếu mà chị chia sẻ là chị nghĩ như thế nào về cái chết giống như chị vừa nói, thì chia sẻ sâu hơn chút xíu. Tại vì chắc chắn là chị hiện tại là chị nhìn mọi người nhìn thấy là cái gọi là cái tỷ lệ sự sống nó chị giờ nó nhỏ lắm. Đúng không? Nhưng mà giống như chị vừa nói rồi, đôi khi lúc là sống không bằng chết thì thôi. Có những người đang sống đó sờ đó nhưng mà còn tệ hơn cả là chết. Đúng rồi. Thì trái tim và tâm hồn và tan nát hết. Rồi sống không có mục tiêu, không có phấn đấu, không có nỗ lực, không có sống mà cảm thấy cuộc sống này nó không có ý nghĩa thì nó cũng như chết rồi. Đúng rồi. Không có sự đam mê, không hiểu như thế nào là khác.
Dạ. Cái khác nó là cái quan trọng. Dạ. Đấy, như anh đó thì mình nghĩ anh làm ra cái chương trình H7 phải nói với anh là mình ngưỡng mộ từ cái số đầu tiên. Dạ. Mình ước có một ngày nào đó mình sẽ gặp anh. Thế thật ra thì đến giờ phút này anh là chưa gặp, chắc mình xin phép từ chối. Nhưng riêng anh gì anh nằm trong cái giấc mơ của mình là mình sẽ được gặp anh đó. Dạ. Cho nên là mình quý cái chương trình này của anh vô cùng. Dạ. Yeah. Mình thấy nó quá là tuyệt vời ở chỗ là chúng ta cảm được nhau qua màn hình. Dạ. Đó, cái cảm của mỗi con người rất quan trọng. Dạ. Yeah. Thì tại vì chắc là mình nghĩ chắc là Trấn Thành thì có duyên, nhưng mà cuối cùng lại mình là có duyên hơn. Anh là người cuối cùng gặp mình và Đó. cũng có thể ngày mai thôi anh đã nghe tin mình go bay rồi. Thì cho nên là chính vì vậy cho nên là lúc mà thấy Trấn Thành chia sẻ xong rồi thì thấy Trấn Thành bảo là chắc là sẽ hy vọng là có dịp nào để được lắng nghe chị chia sẻ. Nhưng mà mình thì mình lại quan điểm khác. Nói chung là cái gì mình làm được ngay thì mình làm ngay, mà mình cũng muốn lắng nghe chia sẻ. Tại vì thật ra cái chia sẻ của chị á, mình nghĩ nó đối với mình thì đương nhiên là mình ở cái độ tuổi của mình thì mình có cái cảm nhận khác. Hoặc là mình cũng có thể đồng cảm được ngay lập tức, hoặc là khỏi nói luôn mình nhìn là mình cũng hiểu được. Nhưng mà với các bạn trẻ thì đúng như chị nói, bây giờ có quan niệm ai cũng sợ chết, mà cũng không biết là chết là nó như thế nào. Thì cho nên Điền muốn là gặp chị, không phải là để đầu tiên là gặp chị hỏi thăm chị trước, thứ hai nữa là tại vì cái mà mình cảm thấy nó quan trọng nhất là trước khi mình đi chu du cái gì đó thì luôn luôn mình muốn chia sẻ, và thậm chí không phải là nói trước khi đi chu du nữa, ở một cái độ tuổi nào đó người ta thích chia sẻ. Và cái chia sẻ của mình thì mình nghĩ là nếu mình tranh thủ để mình lắng nghe được và mình mang cái đến đó đến gần với khán giả hơn thì cái điều đó nó quý. Và biết đâu đó cũng có một vài bạn trẻ hay một vài cái số phận họ nghiệt ngã, họ vượt qua được cũng chỉ vì họ nghe cái chia sẻ của chị hoặc những người tương tự như vậy. Cho nên là mình tranh thủ gặp chị ít phút. Nhất khắc thiên kim. Dạ. Nhất thống quan âm, nhất thống kim. Dạ. Cái này những khoảnh khắc đó là rất quý trong đời, và có thể em với anh có duyên nợ. Tại vì có thể tới giờ này nếu là anh đang chuẩn bị rồi chắc anh cũng sẽ không thể tiếp được bất cứ ai. Dạ. Đó. Thì em cũng mới đi chích thuốc cầm máu về để sáng nó hơi khá. Dạ. Đó. Thành ra là em về xong rồi là trước anh 15 phút thôi. Dạ. Thì anh muốn hỏi em về điều gì thêm nữa?